Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series duyên khởi và tính không. Tập 2, điều ít ai biết về các truyền thống Phật Pháp. Trong tập trước, series đã mở ra cốt lõi của Phật Pháp qua giáo lý duyên khởi, nơi Đức Dalai Lama chỉ rõ rằng mỗi Pháp đều sinh khởi do nhân duyên, không có tự tính cố định, và chính từ nhận thức ấy, con đường giải thoát bắt đầu được khai mở. Trong dòng chảy lâu dài của Phật Pháp, sự đa dạng của các truyền thống không phải là dấu hiệu của chia rẽ, mà là biểu hiện của khả năng thích ứng sâu sắc của giáo lý giác ngộ với nhiều vùng đất, nhiều nền văn hóa và nhiều căn cơ khác nhau. Khi Đức Dalai Lama nói về các truyền thống tu học, Ngài không nhấn mạnh sự khác biệt, mà hướng người nghe trở về với cội nguồn chúng, giới luật, trí tuệ và từ bi. Ba trụ cột nâng đỡ toàn bộ con đường giải thoát. Ngài bắt đầu bằng việc nhắc đến các hệ thống Vinaya, tức luật tạng, vốn là nền móng cho đời sống xuất gia và cho cả cộng đồng tu học. Trong truyền thống Tây Tạng, hệ Vinaya được tiếp nhận từ dòng Mula Sarvastivada. Ở các quốc gia theo Theravada như Sri Lanka, Thái Lan, Miến Điện, giới luật được truyền thừa theo hệ Theravada. Tại Trung Hoa, Việt Nam và nhiều vùng Đông Á, hệ thống Dharmagupta trở thành nền tảng cho đời sống tăng đoàn. Tuy hình thức, nghi lễ và một số chi tiết có khác nhau, nhưng cốt lõi của giới luật vận động nhất, giữ gìn thân, khẩu, ý trọng thanh tịnh, bảo hộ đời sống phẩm hạnh và tạo điều kiện thuận lợi cho sự phát triển của thiền định và trí tuệ. Đức Dalai Lama nhấn mạnh rằng, trong tất cả các truyền thống này, các giới trong căn bản đều giống nhau. Những điều cấm kỵ nền tảng, những nguyên tắc giữ gìn đời sống xuất gia và tinh thần tự chế, tỉnh thức đều không thay đổi. Điều này cho thấy rằng, dù hình thức bên ngoài có đa dạng đến đâu, bản chất của con đường tu học vẫn thống nhất. Giới luật không phải là hệ thống áp đặt từ bên ngoài, mà là phương tiện bảo vệ nội tâm, giúp hành giả tránh xa những hành vi dẫn đến khổ đau và tạo môi trường thuận lợi cho sự phát triển của tâm thức. Từ nền tảng giới luật, Đức Dalai Lama mở rộng sang các truyền thống thực hành khác nhau trong Phật Pháp. Ngài nhắc đến những dòng tu chú trọng vào thiền định, những truyền thống nhấn mạnh vào trí tuệ quán chiếu và những pháp môn hướng đến lòng tin, nguyện lực và sự nương tựa vào tha lực. Trong truyền thống Trung Hoa và Đông Á, có những dòng tu lấy pháp môn niệm Phật làm trung tâm, hướng tâm về tịnh độ. Trong các dòng thiền, trong tâm là trực nhận bạn tâm qua thiền quán. Trong truyền thống Tây Tạng, con đường mật thừa kết hợp thiền định, nghị quý và trí tuệ để chuyển hóa nhanh chóng các năng lực tâm thức. Dù phương pháp khác nhau, mục tiêu vẫn là một: chấm dứt khổ đau và đạt đến giải thoát. Đức Dalai Lama đặc biệt nhấn mạnh rằng, bất kể hành giả thuộc truyền thống nào, việc tuần đọc các kinh điển căn bản như Bát Nhã Tâm Kinh vẫn là mẫu số chúng. Ngài xem đây là biểu tượng cho sự thống nhất nội tại của Phật Pháp. Bát Nhã Tâm Kinh không chỉ là một bản kinh ngắn gọn, mà là tinh hoa của trí tuệ, nơi giáo lý tính không được trình bày xúc tích, sâu sắc và trực tiếp. Khi hành giả từng đọc bản kinh này, không chỉ là lặp lại lời văn, mà là đang tiếp xúc với cốt lõi của trí tuệ giải thoát. Trong lời giảng, Đức Dalai Lama cũng đề cập đến tư thế và thân hành khi tụng kinh. Ngài nhắc rằng, thân và tâm không tách rời nhau. Khi thân được giữ ngay ngắn, cột sòng thẳng, đầu cố cân bằng, thì dòng năng lượng trong cơ thể được điều hòa, và tâm thức cũng trở nên sáng suốt, ổn định hơn. Tư thế không chỉ là hình thức, mà là phương tiện hỗ trợ cho sự tỉnh thức. Từ thân hành nghiêm chỉnh, tâm hành dần dần được điều phục, và trí tuệ có cơ hội hiển lộ. Từ nền tảng giới luật và nghi lễ, Đức Dalai Lama đưa người nghe quay trở lại với trọng tâm của toàn bộ Phật Pháp. Trí tuệ nhận ra thực tại như nó là. Ngài khẳng định rằng, mọi truyền thống, dù nhấn mạnh giới luật, thiền định hay tín ngưỡng, cuối cùng đều hướng đến một điểm chung: phá vỡ vô minh. Vô minh ở đây không chỉ là thiếu thông tin, mà là nhận thức sai lầm về bản chất của sự vật, về cái tôi và về thế giới. Chính vô minh này là gốc rễ của mọi phiền não và khổ đau. Trong bối cảnh ấy, Đức Dalai Lama nhắc lại giáo lý duyên khởi,
như sợi chí xuyên suốt mọi truyền thống. Ngài cho thấy rằng, dù hành giả tung tụng kinh, thiền định, giữ giới hay thực hành nghị quỷ, tất cả đều nhằm dẫn tâm thức đến sự thấu hiểu rằng mọi pháp đều nương tựa lẫn nhau. Mà sinh không có tự tính độc lập. Khi hành giả trực nhận điều này, chấp trước vào cái tôi bắt đầu tan rã, và cùng với đó là sự suy yếu của tham, sân, si. Ngài cũng nhấn mạnh rằng, sự đa dạng của các truyền thống không nên trở thành nguyên nhân của tranh chấp hay tự cao. Trái lại, sự đa dạng ấy phản ánh lòng từ bi và trí tuệ của Đức Phật. Người đã khai mở nhiều con đường khác nhau để phù hợp với căn cơ, khuynh hướng và hoàn cảnh của từng chúng sinh. Một pháp môn có thể phù hợp với người này nhưng chưa chắc phù hợp với người khác. Tuy nhiên, điều quan trọng không phải là so sánh hay đánh giá pháp môn, mà là thực hành một cách chân thành và kiên trì con đường đã chọn. Đức Dalai Lama khẳng định rằng, trong lịch sử Phật Pháp đã có những bậc luận sư, những bậc thầy vĩ đại góp phần làm sáng tỏ giáo lý và xây dựng hệ thống tu học vững chắc. Ngài nhắc đến luận sư Long Thọ, người đã đặt nền móng cho Trung Quán, làm sáng tỏ giáo lý tính không và duyên khởi. Ngài cũng nhắc đến các bậc đại luận sư khác trong lịch sử Phật Pháp, những người đã hệ thống hóa giới luật, phát triển thiền định và truyền thừa trí tuệ qua nhiều thế hệ. Nhờ công lao của các bậc tiền nhân này, Phật Pháp không chỉ được bảo tồn mà còn được làm sáng tỏ, thích ứng và lan tỏa khắp nhiều vùng đất. Tuy nhiên, Đức Dalai Lama cũng nhấn mạnh rằng, việc học hỏi lịch sử và giáo lý không phải là mục tiêu cuối cùng. Mục tiêu không phải là tích lũy kiến thức, mà là chuyển hóa nội tâm. Nếu giới luật chỉ được giữ trên hình thức mà không đi kèm với sự tỉnh thức, thì giới luật trở thành khô cún. Nếu thiền định chỉ được thực hành như kỹ thuật mà không gắn với trí tuệ, thì thiền định trở thành trống rỗng. Nếu trí tuệ chỉ được hiểu bằng khái niệm mà không đi kèm với từ bi, thì trí tuệ trở thành lạnh lùng. Chính sự kết hợp hài hòa giữa giới luật, thiền định và trí tuệ mới tạo nên con đường giải thoát trọn vẹn. Trong tinh thần ấy, Đức Dalai Lama mời gọi người nghe nhìn lại cách mình tiếp cận Phật Pháp. Ngài khuyến khích mọi người không nên bị ràng buộc bởi danh xưng truyền thống, mà hãy quay về với cốt lõi của giáo lý. Dù thuộc truyền thống nào, hành giả đều có thể quán chiếu duyên khởi, nuôi dưỡng từ bi, giữ gìn giới hạnh và phát triển trí tuệ. Chính những yếu tố này, chứ không phải hình thức bên ngoài, mỗi quyết định sự tiến bộ trên con đường tu tập. Tập Hải khép lại bằng một thông điệp nhẹ nhàng nhưng sâu sắc. Sự đa dạng của các truyền thống Phật Pháp không làm suy yếu con đường giải thoát, mà trái lại, làm phong phú thêm những phương tiện để con người tiếp cận trí tuệ và từ bi. Khi hiểu được tinh thần chung ấy, hành giả sẽ không còn nhìn Phật Pháp qua lăng kính phân chia, mà qua ánh sáng của duyên khởi, nơi mọi Pháp đều nương tựa lẫn nhau, và mỗi con đường chân chính đều dẫn về giải thoát. Ở những tập tiếp theo, dòng chảy ấy sẽ tiếp tục được triển khai sâu hơn, đi vào bản chất của phàm phu và bạc thánh, của vô minh và trí tuệ, của tính không và giải thoát, để từng bước mở ra cánh cửa nhận thức và chuyển hóa nội tâm. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.